Khởi tố 3 chủ doanh nghiệp tiêu thụ xăng giả của Đại Gia Trịnh Sướng. Cơ quan công an xác định, các doanh nghiệp này đã tiêu thụ khối lượng lớn xăng giả từ đường dây sản xuất xăng giả của Đại Gia Trịnh Sướng. Đây đều là xăng giá rẻ, được sản xuất từ dung môi và các chất phụ gia, ảnh hưởng trực tiếp đến động cơ máy. Ngày 21 tháng 1, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông cho biết, đơn vị vừa ký phê chuẩn quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Lam, Bùi Thị Duyên, là vợ chồng, chú xã Đành Đê Rung, huyện Đá Sông, chủ cây xăng Lam Duyên, và Nguyễn Công Thành, sinh năm 1983, chú xã Nhân Cơ, huyện Đá Rờ Lấp, để điều tra về hành vi sản xuất, buôn bán hàng giả. Theo hồ sơ vụ án, ngày 24 tháng 1 năm 2019, tại cửa hàng xăng dầu Lam Duyên, xã Đành Đê Rung, huyện Đá Sông, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã bắt quả tang Nguyễn Văn Sơn, sinh năm 1984, đang thực hiện hành vi xả dung môi xuống các hầm chứa xăng của cửa hàng. Quá trình mở rộng điều tra vụ án và lấy lời khai của các đối tượng, cơ quan công an còn phát hiện hành vi mua bán dung môi để pha trộn với xăng tại cửa hàng xăng dầu Thành lập, do Nguyễn Công Thành làm chủ tại thôn 3, xã Nhân Cơ, huyện Đá Rờ Lấp. Quá trình kinh doanh, Lam, Duyên, Thành hiểu rõ các quy định của pháp luật về hoạt động kinh doanh xăng dầu. Tuy nhiên, vì ham lợi nhuận, muốn được hưởng chiết khấu cao hơn mức chiết khấu của nhà phân phối đã vợ chồng Lam Duyên đặt mua của Nguyễn Mạnh Tiến, sinh năm 1974, 10.000 lít xăng giá rẻ. Thành đặt mua của Nguyễn Văn Hướng 4.000 lít nguồn xăng giá rẻ, không có hóa đơn chứng từ nhằm trộn với xăng thật nhằm bán ra thị trường kiếm lời. Đến khoảng 21 giờ 30 phút ngày 24 tháng 1 năm 2019, khi Sơn đang điều khiển xe bồn xả được khoảng hơn 3.000 lít xuống hầm chứa xăng của cửa hàng xăng dầu Lam Duyên thì bị bắt quả tang. Kết quả giám định của cơ quan chức năng xác định, chất lỏng thu giữ trên xe bồn và tại hầm chứa xăng của cửa hàng xăng dầu Lam Duyên, cửa hàng xăng dầu Thành Lập đều là xăng, có thành phần chính là hydrocarbon, có nguồn gốc từ dầu mỏ và phụ gia. Có chất lượng không phù hợp quy định do có chỉ tiêu trị số octan, ron, thấp hơn mức quy định. Xăng không đạt chất lượng sẽ ảnh hưởng đến hiệu suất động cơ và có thể gây hỏng động cơ. Theo cơ quan điều tra, trong khoảng thời gian từ tháng 9 năm 2018 đến ngày 24 tháng 1 năm 2019, Nguyễn Công Thành đã nhiều lần liên hệ đặt mua xăng giá rẻ với hàng chục ngàn lít để trộn với xăng thật, bán ra thị trường kiếm lời. Liên quan đến các đối tượng trên, trước đó, ngày 13 tháng 3 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Hướng, Nguyễn Mạnh Tiến, Nguyễn Văn Sơn, để điều tra về tội sản xuất, buôn bán hàng giả theo quy định tại Điều 192 Bộ Luật Hình sự. Như dân trí đã đưa tin, đầu tháng 6 năm 2019, Công an tỉnh Đắk Nông đã tổ chức họp báo thông tin kết quả điều tra ban đầu vụ án sản xuất, mua bán xăng dầu giả liên quan đến Đại Gia Trịnh Sướng, Sóc Trăng. Đây là đường dây xăng dầu cực kỳ lớn, với khoảng 6 triệu m3 xăng giả được đưa ra thị trường mỗi tháng. Số tiền mà các đại gia xăng dầu bỏ ra để mua dung môi, tạp chất để chế tạo xăng giả lên đến 3.000 tỷ đồng. Tại Đắk Nông, đại diện công an tỉnh này đã liệt kê một số cây xăng liên quan đến sự việc. Dương Phong,